Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách nhân giống hoa lan từ cành hoa. Các bạn hãy lựa chọn những cây đang trong giai đoạn sinh trưởng, phát triển tốt. Và khi những cành hoa đã héo khô và hoa không còn trên cành là lúc để chúng ta tiến hành nhân giống cây rất dễ. Các bạn hãy cắt ngang đây. Sau đó hãy sử dụng bột quế. Bột quế có tính kháng khuẩn và khử trùng. Nó luôn giúp ích cho những cây hoa lan của các bạn phát triển. Và hãy bôi vào phần này của cành hoa. Nó sẽ giúp cho phần này được khô. Và những phần như thế này nó sẽ không bị nhiễm khuẩn và được phát triển rất tốt. Và với những cành hoa này, những phần hoa đã nở xong, các bạn sẽ không sử dụng được. Và chúng ta chọn những phần nhô lên của cành hoa, vì đây là nơi có chứa mầm cây nhỏ. Sau đó các bạn sẽ cắt lại một lần nữa ở đây. Các bạn sử dụng bã cà phê. Khi chúng ta sử dụng cà phê thì phần bã này các bạn đừng bỏ đi. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta phát triển và được hồi sinh rất tốt. Và điều cần làm là các bạn chỉ cần sử dụng một thìa là đủ. Cho vào 600 ml nước đun sôi. Các bạn hãy đậy lại và chúng ta chờ cho nước này nguội. Trong khoảng thời gian chờ đợi thì các bạn hãy gỡ lớp vỏ này ra của cành hoa. Những cây hoa lan nhỏ sẽ được phát triển ngay tại đây của cành hoa. Sau đó các bạn cho sáp vào đây. Và cách làm này nó sẽ bảo vệ cho phần này không thấm nước. Nó cũng sẽ không bị thối trong quá trình hồi sinh. Một cách rất tuyệt vời. Sau khi nước này đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó hãy đặt cành hoa lan vào đây và cho nước cà phê này vào. Các bạn để như thế này trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho cành hoa lan này được hồi sinh và phát triển được rất nhanh. Sau đó dùng những miếng bông mềm, sử dụng nước còn lại này. Các bạn chăm sóc cho cây hoa lan này và nó sẽ giúp cho hoa lan không bị nấm, không bị côn trùng. Cây phát triển được rất tốt. Và nên áp dụng cách làm này 15 ngày một lần. Hoa lan của chúng ta sẽ được hồi sinh, phát triển rất nhanh. Là chất hữu cơ đơn giản mà ai cũng dễ dàng thực hiện.
Nó giúp cho lá luôn được xanh hơn, cứng cáp, khỏe mạnh. Khi những cây hoa lan bị lá vàng, côn trùng và nấm thì cách làm này rất hiệu quả và nó cũng loại bỏ bụi bẩn trên hoa lan. Các bạn tưới ngay vào gốc của cây. Cây sẽ luôn được hồi sinh và có được rễ khỏe hơn, tốt hơn, xanh hơn. Sau đó các bạn lấy cành hoa lan ra và chúng ta sẽ lau lại. Sau đó các bạn sử dụng bút cắm hoa. Và cách làm này nó luôn giúp cho hoa lan của các bạn gặm được rất tốt. Sau đó chúng ta sẽ ghim cành hoa lan vào như thế này. Các bạn sử dụng nước lọc và hãy cho vào đây. Và cách làm này, bút cắm hoa sẽ được hút nước lên để giữ ẩm cho cành hoa. Các bạn chỉ kiểm tra để thêm nước ở đây, đặt ở nơi khô ráo, thoáng mát, có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho cành hoa này được hồi sinh và phát triển được rất tốt. Sử dụng một ly nhựa còn lại và không cần phép độ, đậy lại. Và đây là kết quả sau 3 tuần tiếp theo. Trong môi trường nhà kính thu nhỏ, hoa lan đã được phát triển. Các bạn chỉ cần kiểm tra nước ở đây. Và cách làm này nó đã giúp cho cây của chúng ta phát triển tương tự như một nhà kính thu nhỏ. Với những cây hoa lan, khi chúng ta sử dụng cách làm này, chồi non phát triển rất tốt và rất khỏe. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ. Khi độ ẩm được duy trì đúng và đầy đủ và đặt ở những nơi có nhiệt độ ấm áp, hoa lan sẽ có điều kiện hồi sinh, phát triển được nhanh và dễ. Và đến giai đoạn này, các bạn sẽ tiếp tục đặt cây hoa lan vào đây. Và chúng ta hãy để vào vị trí cũ. Và đây là kết quả sau 1 tháng tiếp theo. Cây hoa lan đã được phát triển thêm. Nó luôn giúp cho những cây hoa lan của các bạn phát triển rất tốt trên cành hoa theo cách này. Và bằng những cách đơn giản này, độ ẩm được duy trì, cây sẽ được phát triển nhanh. Chiếc rễ đầu tiên cũng đã bắt đầu xuất hiện. Luôn có những cách làm, nhưng đây là một trong những phương pháp đơn giản để các bạn có thể hồi sinh nhanh những cây hoa lan được phát triển nhanh hơn từ cành hoa. Nó luôn giúp cho hoa lan phát triển rất tốt. Và giai đoạn này chúng ta vẫn tiếp tục duy trì độ ẩm. Và bằng cách này, các bạn hãy đặt những cây hoa lan ở nơi có ánh sáng và nhiệt độ ấm áp, thì cây nhỏ sẽ được phát triển tốt và dễ hơn.
Và đây là kết quả sau 2 tháng tiếp theo. Hoa lan đã được phát triển thêm. Cây đã rất xanh tốt và rất khỏe mạnh. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nước luôn được duy trì và độ ẩm luôn rất tốt. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan phát triển. Và bằng cách này, chúng ta sẽ dễ dàng để hồi sinh và giúp cho hoa lan được phát triển nhanh hơn từ cành hoa. Khi cây đã được phát triển và có đầy đủ rễ khỏe như thế này, các bạn sẽ yên tâm để trồng lại. Và điều này sẽ giúp cho hoa lan được phát triển nhanh khi chúng ta trồng lại ở môi trường bên ngoài. Một kết quả rất tuyệt vời cho bất kỳ một cây hoa lan phát triển và được hồi sinh nhanh hơn. Với những cách làm này, các bạn cần phải có sự kiên nhẫn và luôn có những phụ đề để các bạn lựa chọn trên kênh. Bây giờ chúng ta sẽ cắt ra để trồng lại cây. Hoa lan nhỏ các bạn dùng chậu nhỏ và chúng ta trồng lại bằng vỏ thông. Khi mới trồng, các bạn hãy để cây ở nơi mát trong vài ngày. Khi cây dần ổn định, chúng ta sẽ cho cây ra ánh sáng. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.